Xin chào các bạn ngày hôm nay thứ hai ngày 3 tháng 2 năm 2020. Kính mời các bạn xem bản tin vụ Đồng Tâm phải chăng Nguyễn Phú Trọng đã mắc lỡm Tô Lâm và Xuân Phúc. Người đảng viên già Lê Đình Kình, 84 tuổi, đã rất tin tưởng vào công cuộc đốt lò chống tham nhũng của ông Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng. Nhưng cuối cùng thì ông đã bị nhóm đặc nhiệm của Đại tướng Tô Lâm hành quyết một cách hết sức dã man ngay tại nhà riêng. Đây là hình ảnh Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và người đảng viên 58 năm tuổi Đảng Lê Đình Kình. Về vụ thảm sát Đồng Tâm, nhiều người vẫn chưa thể tin rằng ông Nguyễn Phú Trọng vẫn muốn giết đồng chí của mình, nên họ chờ đợi ông Trọng có lời minh thị liệu ông ta có phải là kẻ thủ ác hay ông ta chỉ bị mắc lừa Tô Lâm và Nguyễn Xuân Phúc. Nhìn lại hai nhiệm kỳ của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, sau cuộc thâu tóm quyền lực, một thân hai ghế là Tổng Bí thư và Chủ tịch nước, công cuộc đốt lò của ông Trọng diễn ra khá suôn sẻ. Nhiều củi đã vào lò của cả Ủy viên Bộ Chính trị. Đây là điều mà tất cả các Tổng Bí thư khác chưa ai làm được. Nhiều người ngưỡng mộ, tôn xưng ông Trọng như một vị minh quân và rất nhiều bài báo ca ngợi ông đã ra đời từ đó. Tuy nhiên, hầu hết những thanh củi vào lò đều quá trễ. Những hành vi sai phạm bị xử lý đều xảy ra từ 1-2 hoặc nhiệm kỳ trước. Những kẻ vi phạm đều thăng quan tiến chức ở vị trí cao hơn hoặc đã về hưu theo tuổi tác. Hậu quả tham nhũng thất thoát đã chồng chất thành khối nợ khổng lồ, thành sự cạn kiệt tài nguyên, ô nhiễm môi trường nghiêm trọng trong cả nước. Hơn thế nữa, số củi vào lò của ông Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng còn quá ít so với sự phá hoại mà khoảng 4 triệu đảng viên Đảng Cộng sản đã gây ra cho đất nước. Về vụ Đồng Tâm, luật sư Hà Huy Sơn đã đau xót lên tiếng như sau: luật pháp nào của loài người cho phép mang súng vào tận nhà dân, bắn chết dân mà không cần một bản án của tòa? Đây là hình ảnh đường sắt Cát Linh, Hà Đông đã ngốn hàng tỷ tiền vốn, ngoằn nghèo, xấu xí nhưng chưa biết khi nào mới làm xong vì lãnh đạo Việt Nam đã giao cho Trung Quốc làm nhà thầu. Ngay trong bộ máy lãnh đạo đương chức hiện nay, nhung nhúc những kẻ gọi là sâu là củi với những quyết sách phản nước hại dân vẫn đang ung dung, tác ai tác quái mà ông Tổng Bí thư chưa thể làm gì. Đường sắt Cát Linh, Hà Đông, hàng chục BOT bẩn như những mụn ghẻ trên thịt da của đất nước. Những nhà máy nhiệt điện than đang phủ mây ô nhiễm khắp nơi và tiếp tục được triển khai. Một nền giáo dục xuống cấp cả hai mặt, trí dục và đức dục. Một thành phố Hà Nội trồng chất những phe cánh sân sau ăn chặn nguồn sống, môi trường sống của người dân từ nước sông Tô Lịch, sông Đà đến sông Đuống. Thành phố Hồ Chí Minh với vết thương Thủ Thiêm khi đẩy hàng ngàn hộ dân ra đường từ hàng chục năm qua đã gây nên nỗi ai oán. Duy trì thể chế ấy, dùng quyền lực độc tài để chống tham nhũng chỉ là lấy tay che mặt trời trong lúc người đứng đầu đất nước là ông Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã quá già. Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng phải cấp cứu tại Bệnh viện Kiên Giang. Chiều ngày 14 tháng 4 năm 2019, trong chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Kiên Giang, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã phải nhập viện cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Kiên Giang, khoa nội bi. Nguồn tin từ nữ nhà báo tự do Lê Nguyễn Hương Trà cho biết trên trang Facebook cá nhân, Tổng tịch đang ở nội bi Bệnh viện Đa khoa Kiên Giang, nhập viện sáng ngày 14 tháng 4. Cả Rạch Giá đang nóng rực, công an vây kín bệnh viện. Các bác sĩ ở chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh đang được điều xuống. Nguyễn Thiện Nhân cũng bay trực thăng xuất viện lúc 15 giờ 35 bằng trực thăng. Bộ Công an được lệnh phong tỏa khu vực bệnh viện chợ Rẫy. Nguồn tin khác từ trong nước cho biết thêm, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng bị xuất huyết não. Ngày 14 tháng 4 năm 2019 cũng là ngày sinh nhật lần thứ 75 của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng. Cập nhật lúc 19 giờ 30 từ Bệnh viện chợ Rẫy. Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng vẫn trong tình trạng hôn mê sau khi bị đột quỵ tai biến mạch máu não ở Kiên Giang chiều ngày 14 tháng 4 năm 2019. Hiện ông đang nằm ở khoa hồi sức cấp cứu Bệnh viện chợ Rẫy và bị liệt nửa người bên trái. Một người trong ngành y cho biết thêm, khi bị đột quỵ thì bệnh nhân cần được cấp cứu ngay lập tức, tránh di chuyển nhiều vì có thể gây vỡ các mạch máu khác. Ngoài ra, về đảng tính, theo điều lệ đảng,
xử lý đảng viên phải theo quy trình và trình tự để kiểm điểm, xử lý kỷ luật của chi bộ đảng. Từ cấp ủy trở lên, Ban Kiểm tra Trung ương, đảng viên còn có quyền khiếu nại. Nhưng giờ đây, Bộ Công an đã qua mặt cả đảng, tự ý tấn công, giết người, không qua xét xử, mà ngay cả khi họ là đảng viên lão thành cách mạng tới 84 tuổi. Đây là hình ảnh huân huy chương và huy hiệu đảng 55 tuổi đảng của ông Lê Đình Kình mà nạn nhân vẫn treo ở trong nhà. Một cụ già 84 tuổi, một đảng viên 58 năm tuổi đảng từng bị đánh gãy chân, lại được chính quyền huy động trên 3.000 quân trong đêm bao vây, ném lựu đạn cay, đánh đập tàn nhẫn, bị bắn chết và bị vu cáo là khủng bố. Tài sản, tài liệu bị thu giữ, chiếm đoạt không theo một trình tự thủ tục nào. Về luật pháp, hành vi giết người, cướp của tàn bạo này không thể là hành vi của một nhà nước văn minh, do dân và vì dân. Tàn tệ hơn nữa là theo đạo lý người Việt, nghĩa tử là nghĩa tận. Khi người đã chết thì bao hận thù cũng nên xóa bỏ. Thế nhưng thi thể của ông Kình bị mổ xẻ, bị đem lượng giá với con gái ông Kình để ký vào những biên bản vu khống cha mình. Tiền phúng điếu lễ tang ông Lê Đình Kình cũng bị Đảng Cộng sản phong tỏa và chiếm đoạt. Và sau đây mời các bạn xem đoạn video ngắn bà Dư Thị Thành, vợ của ông Lê Đình Kình, kể lại hành trình tội ác của Đảng Cộng sản Việt Nam khi giết hại chồng bà, một đảng viên lão thành cách mạng. Người ta bắt tôi ra ngoài bắt kia. cầm ra ngoài kia cầm lựu đạn để ném. Người ta bắt bà khai ở nhà cầm lựu đạn. Bắt được khai chấm vai khai như vậy. Thì tôi bảo tôi không biết quả lựu đạn thế nào, tôi cũng biết bom xăng là thế nào thì tôi không khai được. Thì là nó tát cứ khiến tát đá. Tát mắt. Tát suốt. Cứ bên nọ ra bên kia. Xong vào đầu cứ thế này đá vào hai bên kia người. Thế bây giờ thì mình là làm các còn bác anh Công mất đúng không? Còn cháu anh có Uy đúng không? Uy Công. Danh chức bốn bố con. Nhưng mà bây giờ đã biết tin tức gì về họ chưa? Vâng. Còn cháu bé luôn lại được 3 tháng ở bên kia. Cháu bé 3 tháng thì tình hình thế nào vậy? Thì cháu đỡ rồi. Vâng. Nằm ở bên kia xong rồi cũng bắt tận lên. Vâng, tạm thời cứu sống nhưng mà thực sự là cái sẽ di chứng về sau, không biết thế nào, nó bé quá. Và Đảng Cộng sản tại Việt Nam luôn tuyên truyền học tập theo lời ông Hồ Chí Minh đã dạy, đảng viên phải giữ sự đoàn kết trong đảng như giữ con ngươi của mắt mình. Thế nhưng cán bộ công an đều là đảng viên, đều học tập tấm gương Hồ Chí Minh mỗi năm, nhưng vẫn giết đồng chí của mình một cách hết sức man dợ. Đây là hình ảnh chi tiết chít vết đạn khắp nơi nhà ông cụ Lê Đình Kình do tiến sĩ Nguyễn Quang A chụp và công bố trên trang Facebook của ông. Sau khi xử lý đảng viên mới xử lý theo chính quyền và luật pháp. Nhiều đảng viên như Dương Chí Dũng, Trịnh Xuân Thanh, Vũ Đình Duy tham nhũng tiền bạc ngàn tỷ vẫn được hưởng án treo và theo trình tự này có điều kiện trốn ra nước ngoài. Mặc dù tòa án tại Việt Nam không phải độc lập đối với đảng, nhưng những thông tin mà dư luận xã hội đưa ra cũng như những thông tin của tòa án xét xử thì chúng ta thấy rõ rằng nó cần phải có trình tự như vậy từ trước đến nay. Dù cuộc đấu tranh khiếu nại bảo vệ đất nông nghiệp ở Đồng Xanh diễn ra từ nhiều năm, nhưng đảng viên lão thành Lê Đình Kình tội gì chưa ai biết, chưa hề bị kỷ luật đảng. Thậm chí sau lần gãy chân trước, ông còn được tướng công an đến thăm tại bệnh viện. Trong một lần phát biểu của mình, ông Kình luôn trung thành và tin cậy, hưởng ứng tham gia vào công cuộc chống tham nhũng của ông Nguyễn Phú Trọng. Trước sau, ông Kình luôn chứng minh ông và tổ đồng thuận, đồng tâm thực hiện theo lời kêu gọi chống tham nhũng của Tổng Bí thư. Nhưng cuối cùng thì ông đã bị chính người đứng đầu đảng ký giấy và khen thưởng cho những kẻ giết chết ông. Sau đây mời các bạn xem đoạn video công an tấn công vào Đồng Tâm giữa đêm và rạng sáng ngày 9 tháng 1 năm 2020.
Và tiến sĩ Nguyễn Quang A, người vừa đến tận nhà cụ Lê Đình Kình về, ông đã nói, sau khi xem kỹ phòng ngủ của cụ, các bằng chứng tại đó có thể khẳng định chắc chắn là cụ Kình bị bọn khủng bố giết hại ở phòng của cụ, tại nhà của cụ vào ban đêm từ 3 đến 4 giờ sáng ngày 9 tháng 1 năm 2020. Đây là hình ảnh quyết định của Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng ký truy tặng huân chương chiến công hạng nhất cho 3 cảnh sát cơ động vì đã lập chiến công đặc biệt xuất sắc trong vụ tấn công vào Đồng Tâm, giết chết cụ Lê Đình Kình. Và sau đó, theo truyền thông nhà nước, 3 người này đã bị rơi xuống hố và chết. Cần lưu ý rằng, hành vi công an cấp trung ương hành xử với đảng viên lão thành Lê Đình Kình đã chà đạp lên điều lệ đảng. Cho đến hôm nay, người Việt Nam trong và ngoài nước vẫn chưa rõ nguyên nhân nào Tổng Bí thư Đảng cầm quyền lại cho phép công an giết đảng viên của mình một cách phi pháp như vậy. Không rõ vì thiếu thông tin hay vì sức khỏe hay vì lý do nào đó, mà ông Tổng Bí thư Trọng hoàn toàn không có ý kiến gì về cái chết thảm khốc và oan trái của đảng viên lão thành gần 60 năm tuổi Đảng này. Ngược lại, ông Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng lại ký quyết định trao huân chương cho 3 cán bộ công an chết khi tham gia vào cuộc tập kích giết chết ông Lê Đình Kình. Và qua những thông tin đó, nhiều người đã đặt câu hỏi phải chăng Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã bị Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc lừa đảo về vụ tấn công giết hại đảng viên lão thành cách mạng Lê Đình Kình ở Đồng Tâm? Đây là câu hỏi được nhiều người đặt ra. Đây là hình ảnh Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm động viên chúc mừng chiến thắng Đồng Tâm. Với cách xử lý này, một số người như nhà báo Lưu Trọng Văn đã đưa ra giả thiết ông Trọng bị lừa trong vụ ở Đồng Tâm. Người ta cũng chỉ ra đích danh kẻ đầu tiêu cú lừa này là Bộ trưởng Công an Tô Lâm đã về phe với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đẩy ông Trọng vào thế tay phải nhúng chàm, đồng thời họ cũng đạt được mục tiêu chiếm đoạt 59 ha đất tại Đồng Xanh. Người ta còn nhớ ông Trọng từng nhắc đến từ nhân đạo khi tạm dừng công cuộc đốt lò trước Tết Kỷ Hợi để cho các thanh củi gộc được ăn Tết trước khi vào lò. Lẽ nào lần này ông lại nhẫn tâm giết cụ Kình ngay trước khi Tết đến có ít ngày? Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhanh chóng tăng cấp hàm phong liệt sĩ và cùng Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình tham dự lễ tang theo nghi thức nhà nước với 3 cán bộ công an đã chết do trượt té khi tấn công vào Đồng Tâm. Vụ thảm sát Đồng Tâm đã gây tiếng vang rất xấu cho bộ mặt của Đảng và Nhà nước Việt Nam đối với dư luận quốc tế, hệ quả xấu cho quan hệ đối ngoại và đặc biệt là làm lòng tin của người dân trong và ngoài nước đã mất đi hoàn toàn với Đảng Cộng sản và Chính phủ tại Việt Nam. Và nếu Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thật sự bị lừa, thì nhân dịp kỷ niệm 90 năm ngày thành lập của Đảng Cộng sản ngày 3 tháng 2 này, ông phải làm một điều gì đó để minh oan cho hương hồn cụ Lê Đình Kình. Còn nếu ông Tổng Bí thư vẫn im lặng, thì quả thật ông đã trở thành kẻ đồng lõa với Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp tục giết hại các đảng viên trung kiên khác trong thời gian tới. Và tại Việt Nam, khi thông tin bị Đảng và Nhà nước bưng bít, giấu giếm sự thật với người dân cả nước, thì tội ác nhằm vào nhân dân sẽ tăng lên. Và hàng triệu người Việt Nam đã biết điều đó. Họ đã vứt bỏ cái thứ tuyên truyền mị dân từ nhà nước để tự xây dựng cho mình một hệ thống kết nối cộng đồng rộng khắp trên các mạng xã hội. Họ cùng nhau vượt qua thời kỳ đen tối mà Đảng Cộng sản đã gây ra trên quê hương của Việt Nam. Rất cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi chương trình truyền hình trực tiếp của Lê Trung Khoa Thời báo .d ngày hôm nay thứ Hai, ngày 3 tháng 2 năm 2020. Các bạn hãy để lại bình luận và chia sẻ video cho nhiều người biết. Và chúng tôi sẽ tiếp tục phục vụ các bạn những bản tin mới nhất. Và các bạn hãy bấm nút theo dõi YouTube và Facebook của Thời báo .de để luôn nhận được thông tin từ chúng tôi. Trung Khoa từ Berlin, Cộng hòa Liên bang Đức.